không có nhóc đấy, anh nhóc đấy giật bắt chiên vừa lại nó miền chặt mình xì rồi ao xì thiệt chỉ phải lưu ra cái này cái chuyện mình xuống cái gì này màu trắng này xì được xì thấy được xì thấy được xì thấy được trời ơi học này học luôn bây học luôn này thì phải không chứ tầm nhận sân là phòng qua tập chỗ lên chỗ mình rút đánh tiếp tục để mình thấy luôn ong cãi đấy trời ơi ong lại trong bếp này trong hạt đi mà đưa đây còn có đấy đưa đây một đường hai chỉ bỏ được một cái này chỉ bỏ được này chỉ bỏ nên cho nó mình play họ cho nó liền thòng thôi bắt đầu sẽ một cô đó ai vô giờ ta sủi vậy sai hả? Rồi bóng máu tăng tích quá rồi mình vừa trộm đi tại anh. Ô. Sao? Dạ, mà ở dùng xin chào chứ lúc hạt lại năng rong hạt lại năng trường mới năng ẩm mới ông chồng là gì lại hạt lại trường bạn ơi chị cấp chị tiếp bảo hỏi cái món này chúng ta xịt vào cái này mọi xì cái món chẳng bỏ nhưng xì thòng ra là
đa không ở đa này không ở đa chẳng mò này đúng rồi mình thấy khoan luôn khoan tiếp miếng bên trong là phần trắng mẹ làm đồ trắng mà muối mà tầm muối này Thằng ta trụ không đánh đúng không bạn ấy đấy vâng này bạn ấy đây không thường mặc ru ấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.